Rồi rồi, chiếc xe này bữa nay tới công chuyện với Tài nữa rồi anh chị em ơi. Chú Xanh luôn mới chịu à. Bữa nay cũng là gửi xe, nhưng mà nó sẽ không giống như lần gửi xe trước đây. Anh chị em chờ Tài xíu, cái nói dây nhỏ vô cái đã nha. Mùa này mưa miết nên nước dưới sông bơm lên đục ngầu à. Để xuống, quăng cái vòi hút vô. Rồi, dẫn chân giữa lên. Làm gì làm lẹ đi, mò hoài, câu giờ quá trời rồi. Hai chai dung dịch rửa xe bọt tiết, cái cỏ lông heo, cốc, cái khăn 3M. Đây, cái hộp này mới là cái ăn tiền nè. Nội ba món phụ kiện này thôi là thấy uy tín rồi đó nha shop. Hướng dẫn sử dụng rõ ràng, tỷ lệ pha sao có hết nha. Mằng luôn lần hai cốc cho nó máu. 100 nha anh ơi, vô tới bên. Dục cái cọng heo bình này luôn. Trộn hai dung dịch này lại với nhau. Lấy cái dầu silicon xài một lần là chạm tới đáy, gắn vô. Xoay nhẹ nhàng mà nhét một cách từ tốn nha anh em. Quên nữa, còn đông thêm 3 cốc nước lã. Quặn nắp lại, nhớ là vừa tay thôi nha anh chị em mình. Shop quá chu đáo luôn, trang bị thêm cái đầu này cho anh chị em mình lắp vào súng zin theo máy. Nên anh chị em mình cứ yên tâm là sợ không có gắn được nha. Khởi động máy, bóp một xíu để nước lên, đầy ống đã. Gắn cái bình phun bột tiết mẫu mới này vô, phun thử để coi sao cái đã. Hơi quát rồi, để chỉnh cho nó gom lại một xíu. Ok, vậy chắc được rồi đó. Ồ, cũng còn hơi quát quá anh chị em mình ơi. Nhưng mà bọn nó ra dày như vậy là quá ấm áp rồi. Phun trắng giả mấy cái cây hết trơn. Tài vừa chỉnh lại cái bát cho nó gom gom lại một xíu. Bây giờ thì thấy ổn hơn rồi nè. Bọt về bịch trắng xó, quá đã luôn anh chị em ơi. Lò phun không à, mà quên để ý cái máy đã thành bảo đớn luôn rồi. Công dụng của cây cỏ lông heo lúc nãy là mình dùng để khảy khảy vô mấy cái khe như vậy nè anh chị em. Chứ mà mấy cái bàn chải chà chân, chà đường nào vô được. Kỳ cỏ xong xuôi hết trơn rồi, mình tắm lại với nước sạch thôi. Cây súng này được cái là xịt ít thao nước mà hiệu quả. Xong rồi thì mình đưa em nó lại đầu cầu hóng gió thôi. Cái khăn 3M này nè, lau hấm hút nước rất là ok luôn anh chị em. Chuyên mục kể chuyện của bé Tài đến đây là hết rồi.